Xin chào mọi người, tụi mình On The Mars đây. Tháng 7 của mọi người như thế nào rồi? Chứ tụi mình ở Hà Nội là thấy mùa hè nó nóng điên rồi đó. Không biết là mọi người có đi đâu để tránh nóng không? Còn tụi mình là vừa phải đi tránh nóng 3 ngày 3 đêm trên Tà Xùa về. Lần đi chơi này thì tụi mình thuê xe tự lái, mà phải thuê lại xe gầm cao và khỏe một chút, vì đi đường đèo với đường núi nhiều. Hôm đó thì tụi mình khởi hành từ lúc 8 giờ sáng, lang thang ăn sáng rồi ăn trưa nữa. Thì tới tầm khoảng 2 đến 3 giờ chiều là có mặt ở homestay Cloud Forest Tà Xùa. Đây là trước cửa phòng của tụi mình, mây đang bắt đầu tràn về kìa. Đối diện với Cloud Forest là một loạt các quán cà phê ngắm mây, và tụi mình chọn quán cà phê Hiên này để ghé vào đầu tiên. Đúng như là cái tên của nó, thì quán cà phê này được bài trí giống như là một hiên nhà nhỏ, đầy nắng và gió. Tất nhiên là không thể thiếu tán cây cổ thụ và đám cây cỏ hoa lá xung quanh rồi. Phía bên trong quán còn có một chiếc ban công làm bằng gỗ, mà phải tới lúc edit vlog này tụi mình mới nhận ra là nó có hình dáng của một chiếc mũi thuyền. Ý tưởng này hay phết nha, nhìn như con thuyền này đang lướt trên biển mây á. Trộm vía là buổi chiều ngày đầu tiên thời tiết ủng hộ, nên là tụi mình được ngắm khung cảnh thung lũng và núi non trong xanh, đẹp đến không nói nên lời luôn. Tụi mình ngồi ở cà phê Hiên hết buổi chiều, nhưng mà có vẻ như do trời nắng nên là vẫn chưa thấy được mây nhiều cho lắm. Phải tới lúc nắng tắt hẳn thì mây mới bắt đầu tràn qua sườn núi, xuống thung lũng phía phòng homestay của tụi mình. Mà không khí trên núi thực sự rất thích. Buổi tối mùa hè ở Tà Xùa chỉ có 17-18 độ thôi, cảm giác còn se lạnh cơ. Tụi mình phải khoác thêm áo rồi mới di chuyển đi ăn tối được. Nhà hàng Hờ Mông là quán ăn đầu tiên tụi mình thử ở Tà Xùa. Tụi mình cũng chỉ check Google Maps và thấy nhà hàng này cũng được 4.4 sao nên là vào thôi. Bên trong không gian thì được trang trí với những đồ vật đặc trưng và khá quen mắt của người dân tộc Mông. Để lẩu để mai cũng được. Tụi mình chọn ăn đơn giản với một vài món như là ngô chiên, cá tầm chiên xù, rau muống xào tỏi, rồi là canh chua thịt. Cũng chỉ là các món cơm nhà thôi, nhưng mà nhìn chung là đồ ăn cũng tạm ổn. Nhưng mà món cá tầm chiên xù thì khá là ngon, ăn thì giòn giòn sần sật, xứng đáng là điểm nhấn của bữa cơm này. Ăn xong tụi mình đi dạo ngoài phố thì thấy rất nhiều những hàng đồ nướng đặc sản Tây Bắc nghi ngút khói. Nhìn thì cũng thèm mà chắc là để hôm khác. Về lại homestay thì vẫn còn sớm nên là tụi mình ngồi cà phê ở ngay sảnh chính luôn. Sảnh cà phê cũng chính là sảnh lễ tân của homestay, còn nhà hàng thì ở phía tầng dưới. Không gian cà phê ở đây được thiết kế theo phong cách cổ điển, tạo cảm giác khá là ấm cúng. Đồ uống ở quán thì tầm 60-70 nghìn cho một cốc, cũng không phải rẻ, nhưng trên núi mà nên là cũng đúng thôi. Cà phê cà pháo xong thì tụi mình cũng về phòng nghỉ ngơi sớm để chờ xem biển mây vào sáng sớm mai. Không biết là nhân phẩm của tụi mình thế nào đây. Sáng sớm hôm sau, 5 giờ sáng tụi mình đã mở mắt rồi.
Và trước mắt tụi mình, qua khung cửa sổ phòng là cả một biển mây trắng xóa, bồng bềnh kéo về phủ trên thung lũng phía dưới. Đây là lần đầu tiên tụi mình săn mây và thực sự là đã thành công mỹ mãn. Cảm giác của tụi mình lúc ấy nó cứ lâng lâng kiểu gì ý. Wow, đẹp vậy. Căn phòng tụi mình ở tại Cloud Forest là căn lù house. Giá vào mùa thấp điểm tụi mình đặt là 1 triệu cho một đêm cho 2 người nếu mà là ở trong tuần. Còn vào cuối tuần thì sẽ đắt hơn là 1,5 triệu. Căn này thì không phải là căn có view đẹp nhất, nhưng mà với ô cửa kính lớn ở giữa phòng, rồi view nhìn thẳng ra thung lũng như thế này thì cũng vừa vặn với tụi mình rồi. Khuôn viên xung quanh của Cloud Forest thì thực sự rất là xanh và trong lành. Giờ thì đang vào mùa đào và mận ra quả nữa nên là cây nào cũng trĩu cành. Tuy nhiên là chúng chỉ để ngắm thôi nha, chứ tụi mình vẫn ăn thử rồi, chát lắm. Tụi mình tranh thủ dạo một vòng khu vườn của homestay, hít hà không khí trong lành của núi rừng buổi sớm. Trong khuôn viên này cũng có vô vàn những góc siêu xinh và siêu chill. Tuy nhiên hơi tiếc là tụi mình chỉ ở đây được một đêm thôi, do là đặt phòng muộn quá. Homestay hết sạch phòng các ngày tiếp theo rồi. Giờ thì tụi mình sẽ đi ăn sáng, rồi sau đó sẽ di chuyển đồ đạc sang homestay của 2 ngày còn lại. Không gian nhà hàng của Cloud Forest có tông màu xanh min chủ đạo và được bài trí rất thơ. Ba phía thì đều phun các cửa sổ kính, ngồi chỗ nào cũng có thể ngắm được biển mây. Menu ăn sáng ở đây thì cũng chỉ có mì tôm hoặc là phở mà thôi. Nhưng mà ngồi cạnh những khung cửa sổ đẹp như tranh như thế này, đồ ăn cũng ngon hơn hẳn. Lúc chuẩn bị rời đi, tụi mình còn nán lại ở lối vào một lúc để ngó nghiêng thêm và bắt gặp khoảnh khắc chị gái người dân tộc Mông này đang đứng đĩu con giữa khu vườn. Chất đồ lên xe xong, tụi mình cũng không vội đi ngay mà chạy sang tiệm cà phê Mị ơi ngay gần đó để bắt mây trước. Cà phê Mị ơi thì tụi mình thấy khá nổi tiếng trên mạng xã hội, gần như là gắn liền với hình ảnh của Tà Xùa luôn rồi. Tiệm cà phê này thì bé bé xinh xinh thôi. Quầy bar nằm trong một căn nhà gỗ và phía ngoài là một lán gỗ nhỏ vươn ra khỏi sườn núi. Chỗ ngồi cũng không có quá nhiều đâu. Đồ uống hình như cũng rẻ hơn các quán khác xung quanh thì phải. Góc nhìn thẳng từ phía ngoài đường vào quán thực sự rất đỉnh. Chiếc lán gỗ trông như lơ lửng giữa bầu trời với những gợn mây trắng cứ bay lên rồi lại xà xuống, ảo diệu thật sự. Đúng rồi, ở Mỹ còn một tầng ở phía dưới nữa, cũng là một chiếc lán gỗ dựng trên sườn núi. Và từ góc này có thể nhìn thấy rõ những bản làng, những thửa ruộng bậc thang trong thung lũng và cả biển mây xa xa nữa. Phải chứng kiến tận mắt như thế này mới có thể hiểu được mây vần núi là như thế nào.
Buổi trưa tụi mình thấy có tiệm cơm nhà Namiya nằm ngay phía đối diện của cà phê Mị ơi, nên là chạy qua đó ăn luôn cho tiện. Tiệm cơm này thì ngồi hoàn toàn ngoài trời, các bàn thì đều nằm giữa đồi chè và view mây. Menu buổi trưa thì chỉ có các món cơm nhà thôi, tới buổi tối thì mới có thêm lẩu gà và nướng BBQ. Đồ ăn sẽ được bày biện trên những chiếc đĩa và hộp giấy như thế này. Cơm tụi mình đánh giá là cũng tạm ổn. Một điểm trừ là đồ ăn khi mang ra thì sẽ hơi nguội. Cho cay. Homestay mà tụi mình chuyển sang ở trong 2 ngày tới là homestay Permu. Tụi mình vừa đặt chân tới nơi là trời đổ cơn mưa luôn. Permu Homestay thì nằm ngay ở trung tâm Tà Xùa nên là cũng tiện đi lại. Khuôn viên của homestay này rất rộng, với trung tâm là khu nhà sàn, còn các phòng khép kín sẽ nằm rải rác xung quanh. Đi tới đâu cũng là thảm cỏ xanh mướt và rất nhiều các loại cây ăn trái như là lê, đào và mận. Lúc tụi mình tới thì các bạn chủ home còn đang hái lê đây này. Phòng của tụi mình thì nằm ở khu vườn phía tay trái với khoảng 4 tới 5 căn bungalow gỗ, có cửa sổ kính nhìn ra vườn, cũng khá ổn với giá 600.000 một đêm. Loanh quanh trong homestay thôi cũng ra được cả tá ảnh đẹp luôn. Trái cây thì đầy sân, thích là vào ăn thoải mái. Tụi chó ở đây nhìn nó cũng chill dữ lắm. Góc bàn trà của homestay cũng xinh lắm nè. Tụi mình cất đồ đạc, ngồi nghỉ ngơi một xíu rồi tiếp tục lên đường khám phá Tà Xùa. Điểm đến tiếp theo của ngày hôm nay thì sẽ phải đi hơi xa hơn một chút. Mà không hiểu sao tự dưng mưa một cái là sương mù răng ngập lối luôn. Rõ ràng là nãy còn nắng to mà nhỉ. Tụi mình phải đi chậm lại tại cũng hơi ren rén. Đi được nửa đường rồi thì may quá, trời lại quang, mây lại tạnh, thế nó mới hay chứ. Đám nhỏ dễ thương này chọn được chỗ đứng đẹp ghê ha. Kẹo không? Trời trời chạy rồi trời. Trên đường đi, nhiều đoạn nắng chiếu xuống rõ từng sống núi, ngắm thực sự rất đã. Sau gần 1 tiếng chạy xe thì tụi mình cũng đã lên tới nơi. Ai mà đi rồi thì chắc sẽ thấy quen quen ha. Đây chính là thảo nguyên Tà Xùa, địa điểm mà chắc chắn không thể bỏ qua nếu đã lên tới đây. Để vào được bên trong thì tụi mình sẽ phải mua vé là 30.000 một người. Nếu ai muốn uống đồ uống thêm thì có thể mua riêng tại quầy trong nhà. Lối vào của điểm tham quan này thì được trồng rất nhiều cẩm tú cầu và cúc thân gỗ, nên là nhìn rất xinh. Bước ra khỏi khu vực cà phê này thôi là tụi mình đã đặt chân lên thảm cỏ xanh của thảo nguyên Tà Xùa rồi. Khu vực cà phê ở đây thì được làm theo kiểu nhà truyền thống của người dân tộc, với tường đất vàng và mái lợp ván gỗ xám. Tụi mình thì thực sự thấy ngôi nhà này rất là xinh nha, và hợp với cảnh của thảo nguyên và núi rừng. Nó vừa có gì đó rất Việt Nam mà lại vừa rất sang nữa. Nhìn ra xung quanh bốn phía thì đều là những dặng núi cao sừng sững và nhấp nhô, với mây phủ trắng trên đỉnh. Một mình đứng giữa khung cảnh hùng vĩ này, vừa thấy bản thân mình thật nhỏ bé giữa thiên nhiên, mà lại vừa thấy tâm hồn mình thật tự do giữa đất trời.
Nói thật là tụi mình cũng hơi ngỡ ngàng bởi chiếc thảo nguyên này, vì nó đẹp hơn so với những gì tụi mình mong đợi rất nhiều. Và trong khoảnh khắc ấy tụi mình cũng chợt nhận ra là cũng đã lâu lắm rồi tụi mình mới đặt chân tới một miền đất xinh đẹp của Việt Nam mình. Còn có quá nhiều cảnh đẹp ở Việt Nam mà tụi mình còn chưa khám phá hết. Mà kể ra là tụi mình cũng trộm vía may mắn vì vừa săn được mây buổi sáng xong, giờ đi thảo nguyên cũng không bị sương mù nữa. Xem trên mạng thấy mấy bạn đi gặp sương mù là cảm giác nó nhức nhức cái đầu rồi á. Thời tiết trong xanh nên cảnh cũng đẹp lên gấp bội, sung sướng đến mức chạy nhảy tung tăng không biết mệt. À mà nói vậy chứ chạy nhảy một hồi xong, đoạn này là thấm mệt rồi nha. Trở lại trung tâm Tà Xùa, tụi mình di chuyển lên trên phía đỉnh Gió và dừng ở một tiệm cà phê cùng tên. Tụi mình gọi đồ uống rồi ngồi ở ban công phía ngoài, chờ để ngắm hoàng hôn xuống cùng với biển mây kéo về. Phía xa, mây bắt đầu bốc lên nghi ngút, tạo nên một cảnh tượng đầy kỳ diệu. Hơi tiếc là hôm nay trời không quá nắng nên hoàng hôn không rực rỡ và mây bốc lên hơi nhiều khiến cho trời bị mù và không được trong. Nhìn như thế này thì có vẻ đêm nay và ngày mai trời sẽ có mưa rồi. Tụi mình ngồi cà phê chờ cho tới khi trời tối hẳn rồi vòng xuống Cloud Forest để ăn lẩu. Góc ban công này nằm ngay đối diện Cloud Forest. Đứng vào đó lúc chạng vạng nhìn cũng ra gì đó chứ. Bữa tối nay tụi mình đặt một set lẩu nấm gà đen size L, giá là 749k, đủ cho 3 đến 4 người ăn. Trên bàn có một đĩa gà đen, một đĩa rau, một đĩa đậu phụ và thêm mấy gói mì nữa. Mà mọi người có thấy là hơi ít đồ không? Không gian nhà hàng vào buổi tối thì nhìn khá lung linh bởi ánh đèn vàng mờ ảo. Vị nước lẩu ở đây tụi mình thấy không có gì quá ấn tượng, nhưng mà gà đen thì chắc thịt và ngon nè. Roi không? Ông ngoài Nam là ăn roi không là ăn đòn? Bằng tay Quỷ gì nữa nè. Sao bự dữ vậy? Ủa, nhưng ở với chị có trong ngôi đâu? Tụi mình ngồi ăn uống trò chuyện mà quên cả giờ giấc. Lúc nhìn điện thoại thì cũng hơn 10 giờ tối rồi. Ăn xong về sớm nghỉ ngơi thôi. Lại thêm được cái đùi. Sáng hôm sau tụi mình dậy khá muộn vì thấy trời hôm nay không được quang cho lắm. Dự định ban đầu là buổi sáng sẽ đi sống lưng khủng long săn mây, mà tình hình này thì chắc là phải hủy mất rồi. Đi ra ngoài sân homestay, tụi mình nhìn thấy mấy cây đào sai quả quá, nên là lại lanh chanh vặt ăn. Ui, cảnh này nhìn dị chưa? Nhìn như con sâu ý. Không đi sống lưng khủng long được nên tụi mình chuyển qua ngồi cà phê ăn sáng. Đi qua cà phê chiều hôm qua rồi. Quán tụi mình đi là Miami Mountain Retreat. Tới nơi là trời mưa to luôn, quá buồn. Black and blue,
Thực ra thì đây là một khách sạn nằm tách biệt trong một góc của đỉnh gió Tà Xùa. Không gian bên trong nhìn như một tổ kiến, được thiết kế kết hợp giữa những đặc trưng của địa phương với kiến trúc hiện đại. Khu vực nhà hàng và cà phê thì nằm ở trên tầng 2. Tụi mình order đồ xong thì lôi quả dưa chuột mèo mới mua trên đường ra để ăn thử. Hột này cũng to nhỉ? Giá đồ ăn và đồ uống ở Miami Retreat trung bình khoảng tầm 60 đến 70 nghìn cho một món. Nhưng mà đồ thì chất lượng và ngon nha. Đây là một trong những phòng nghỉ của khách sạn này. View 2 mặt kính luôn nè. Mà vốn dĩ là tụi mình cũng có hỏi phòng ở đây rồi á. Giá là 2,8 triệu cho phòng ở được 2 đến 4 người. Nhưng mà rất tiếc là mấy ngày tụi mình hỏi, khách sạn đều kín hết cả phòng rồi. Không gian ở đây nhìn đôi lúc có cảm giác khá cổ điển. Ngồi mãi mà chẳng thấy ngớt mưa nên tụi mình quyết định đi luôn. Trên đường đi lại đi ngang qua mấy hàng đồ nướng Tây Bắc. Nhìn cũng thèm nên ghé vào ăn thử, coi như ăn trưa luôn vậy. Trời ơi, nó nằm ngủ ngon lành chưa kìa. Tụi mình gọi mấy ống cơm lam với mấy xiên thịt lợn bản với cả lạp xưởng nướng nữa. Nhìn chị chủ làm tay cứ thoăn thoắt luôn ấy. Ngoài trời thì mưa rả rích, khói bếp nướng thì nghi ngút. Tụi mình thì tò mò ngồi chờ đợi, không biết là hương vị đồ nướng ở đây nó thế nào nữa. Ăn đồ nướng trên Tây Bắc thì chắc chắn là không thể thiếu chẩm chéo rồi. Cơm lam thì mềm và dẻo, ngoáng cái là hết. Còn thịt xiên và lạp xưởng nướng thì tẩm ướp gia vị gì đó khá là lạ. Tụi mình không hợp cho lắm. Tụi mình ăn xong rồi mà sương mù vẫn không tan. Thôi kệ, cứ đi tiếp, nhỡ đâu trời lại đẹp như hôm qua lúc đi thảo nguyên Tà Xùa thì sao. Tụi mình lại lên xe di chuyển tới một địa điểm khá mới, một thác nước mà còn chưa có tên trên bản đồ du lịch Tà Xùa. Từ trung tâm tới đó cũng phải mất 1 tiếng chạy xe về phía Trạm Tấu cơ. Ngay trên đường đi thôi, tụi mình đã bắt gặp rất nhiều các thác nước rồi. Đây là một bản làng mà tụi mình nhìn thấy lúc đi ngang qua một khúc cua ngoằn ngoèo. Bản làng này thì nằm trên sườn núi, cạnh một con suối chảy cuồn cuộn. Nhưng mà thứ tụi mình chú ý nhất lại là cây cổ thụ khổng lồ này. Nhìn trong hình có lẽ khó có thể lột tả hết độ khổng lồ của nó. Đường đi thì nhiều đoạn cua liên tục, đi cũng phải rất tập trung. Hôm nay mưa nữa nên có những đoạn còn bị sạt lở. Xe dọn đất đá vẫn còn đang làm việc luôn. Bạn nhỏ này cưỡi nghé siêu ghê chưa? Đây là khu vực ruộng bậc thang Xím Vàng, cũng là một địa điểm nổi tiếng với những ruộng bậc thang nối tiếp nhau. Vẻ đẹp cũng 1:9:10 với ruộng bậc thang ở Mù Căng Chải. Lúc tới được Xím Vàng thì trời lại không mưa, chỉ là gió khá mạnh thôi. Tụi mình dừng xe ở đây ngắm nghía một lúc rồi mới đi tiếp. Hy vọng là thời tiết ở khu vực thác nước cũng quang như ở đây. Ồ, ở đây cũng có cả mâm xôi kìa. Mọi người có nhìn thấy đám mây đen kia không? Đó chính là khúc đường xuống thác nước không tên mà tụi mình định tới á. Và rất tiếc là khi tụi mình tới nơi thì khu vực thác nước này sương mù dày đặc. Thế nên là tụi mình quyết định không đi xuống nữa mà vòng về. Tuy nhiên là lúc quay trở lại, tụi mình lại bắt gặp một thác nước khác ngay ven đường. Thác nước này cũng cao sừng sững với tận 3 đến 4 tầng thác cơ. Thực sự cũng rất ấn tượng.
Tụi mình lại gần dưới chân thác mà nghe tiếng thác đổ ào ào không ngừng. Còn phía bên kia đường, dòng nước thác theo con dốc chảy xuống sông qua những gành đá mà bọt trắng xóa. Cuối ngày, tụi mình quay trở lại trung tâm Tà Xùa và ghé qua khe cải để tới tiệm cà phê ngày nào đó. Nếu may mắn thì có khi còn đón được hoàng hôn nữa. Tiệm cà phê này có không gian nằm hoàn toàn ngoài trời, trên một bãi đất trống với view hướng về phía thung lũng. Đây cũng là một điểm săn mây mới nổi ở Tà Xùa. Khuôn viên ở đây cũng xanh mướt với thảm cỏ và những bụi hoa xinh xắn. Nhiều góc cà phê ở đây rất xinh. Nếu mà trời quang mây thêm một chút xíu nữa thì thực sự sẽ rất đỉnh. Mà hôm nay trời mưa nên tiệm vắng tanh, chỉ có mỗi tụi mình và một nhóm bạn nữa thôi. Chiếc xe tải nhỏ màu vàng này nổi bật bật trong khuôn viên toàn màu xanh của cây cỏ hoa lá. Cũng là một góc check-in hay ho của tiệm luôn. Trời tối dần thì sương mù cũng dày hơn. Bạn nhân viên quán cũng dọn dẹp rồi rời đi luôn rồi. Mặc kệ tụi mình thích làm gì thì làm luôn. Nhưng mà tụi mình cũng không ở lại lâu đâu, vì cũng đang đói lắm rồi. Đường đi vào chỗ ăn tối nay khá là khó đi, vừa hẹp vừa dốc mà lại nhiều khúc cua gắt nữa. Đây chính là con đường để đi vào tiệm nướng cánh cam. Tụi mình chọn quán này vì nghe nói quán có view rất đẹp. Và thực sự là view ở đây đẹp thiệt. Vừa ăn tối vừa ngắm mây luôn. Tụi mình gọi một set lẩu nướng giá là 1 triệu cho 4 người. Bàn ăn cũng như đồ ăn ở đây được bài trí rất đẹp mắt. Nhìn là thấy muốn ăn liền luôn á. Đây là set nướng nha, trông cực kỳ đầy đặn. Nhìn kìa, hoàng hôn đỏ vãi. Còn lẩu thì tụi mình gọi lẩu thập cẩm, nhưng thực tế thì vị hơi giống lẩu Thái nha. Giữa tiết trời se lạnh của hôm nay thực sự rất hợp để ăn đồ nướng thế này luôn. Tụi mình đánh giá là bữa này là bữa đáng tiền nhất trong mấy bữa ở Tà Xùa. Đồ ăn chất lượng và phục vụ cũng nhanh nhẹn và thân thiện nữa. Chắc chính vì thế mà quán rất đông. Không khí buổi tối ở Tà Xùa nhẹ nhàng và yên tĩnh vô cùng. Cũng chẳng có nhiều ánh đèn lộng lẫy như ở thành phố, nên bất cứ nguồn sáng nào cũng trở nên rất nghệ thuật. Tụi mình trở về homestay nhưng cũng không vội đi nghỉ, mà ngồi trò chuyện thêm một xíu. Bởi hết sáng mai thôi là phải rời Tà Xùa rồi. Buổi sáng cuối cùng ở Tà Xùa, mây mù phủ trắng khắp bản làng. Tụi mình sắp xếp đồ đạc chất lên xe rồi di chuyển qua Thảo Coffee để ăn sáng trước khi xuống núi.
Thảo Coffee thì nằm ngay trong trung tâm và hình như là các xe đưa đón sẽ đưa khách ghé vào đây đầu tiên khi vừa lên tới Tà Xùa thì phải. Vẫn là menu ăn sáng quen thuộc thôi, là mì tôm, nhưng mà nay là mì tôm trứng xúc xích. Góc này là góc ban công của một quán ở phía dưới, không biết là có chung chủ với Thảo Coffee hay không. Nhưng mà tụi mình thấy mọi người hay đứng từ trên này chụp xuống để lấy được cả thung lũng phía dưới. Vậy là tụi mình đã kết thúc chuyến đi 4 ngày 3 đêm trên Tà Xùa rồi. Tạm biệt Tà Xùa và giờ phải quay trở lại với cái nóng của Hà Nội thôi. Cũng nhiều luyến tiếc đó, nhưng mà phải vậy thì mới có ngày hẹn gặp lại chứ. Mọi người nếu có thích những chuyến đi của tụi mình thì đừng quên like và đăng ký kênh, cũng như chia sẻ những vlog của tụi mình để giúp tụi mình có thêm động lực cho những hành trình tiếp theo nha. Xin cảm ơn mọi người đã xem hết vlog của tụi mình. Hẹn gặp lại mọi người trong những vlog tiếp theo.